旅客们，列车前方到站，南京南站。Ladies and gentlemen, the train will arrive at Nanjing Nan Railway Station. Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su Đó đây. Tiếp tục hành trình khám phá Trung Quốc. Hôm nay mình mời các bạn đến thăm thành phố Nam Kinh nhé. Đây là một trong tứ đại kinh đô của Trung Hoa cổ đại bên cạnh Tây An, Lạc Dương và Bắc Kinh. Thành phố này đại diện cho sự giao thoa giữa cổ kính và hiện đại cùng với sự phát triển của văn hóa phương Đông và phương Tây. Nhắc đến Nam Kinh, chúng ta sẽ được nghe những câu chuyện, những kỷ niệm về tình yêu đôi lứa. Hãy cùng mình tham quan, tìm hiểu thành phố Nam Kinh để biết vì sao nó được mệnh danh là thành phố của tình yêu, mà tại nơi đây đã từng là những trang nhật ký thanh xuân của nhiều người mỗi khi nhớ về. Nam Kinh là một thành phố thuộc tỉnh Giang Tô của Trung Quốc, một trong những thành phố có tầm quan trọng trong quá trình phát triển lịch sử và văn hóa Trung Hoa. Được xem là một báu vật xưa cũ còn sót lại của Trung Quốc, Nam Kinh vừa giàu có về lịch sử, văn hóa, cảnh quan và cả nền ẩm thực tuyệt vời. Nó cũng chính là một trong 4 thành phố cổ đẹp nhất giữa lòng Trung Quốc, cho nên nơi đây dần trở thành điểm đến của nhiều khách du lịch. Họ đến đây để trải nghiệm một Trung Hoa mới hiền hòa và hoàn toàn khác biệt. Thành phố này nằm tại khu vực hạ lưu sông Dương Tử. Nam Kinh luôn là một trong những thành phố quan trọng của Trung Quốc, đã từng là kinh đô của 6 triều đại phong kiến Trung Hoa và là thủ đô của chính quyền Trung Hoa Dân Quốc xưa. Đây còn là trung tâm giáo dục, nghiên cứu, giao thông vận tải và du lịch trong suốt lịch sử Trung Hoa thời cận đại. Nam Kinh trở thành thành phố trung tâm thương mại lớn thứ hai phía đông Trung Quốc sau Thượng Hải.
Ngược dòng lịch sử phát triển của thành phố Nam Kinh, thành phố này từng có nhiều cái tên gọi khác nhau trong nhiều giai đoạn lịch sử. Tên dân gian vốn có là Kim Lăng, có từ thời nhà Tần. Lần đầu tiên nó trở thành kinh đô của một vương triều là nhà Đông Ngô của Ngô Quyền thời Tam Quốc với tên gọi là Kiến Nghiệp. Sau đó vào thời Tây Tấn, binh quyền vào tay họ nhà Tư Mã Ý. Đến thời Tư Mã Nghiệp lên ngôi, do kỵ húy với tên của hoàng đế nên Kiến Nghiệp được đổi tên thành Kiến Khang. Mãi cho đến thời nhà Đường đạt độ cực kỳ hưng thịnh, nơi đây dần trở thành trung tâm kinh tế điển hình của vùng Giang Nam. Một phần là bởi vì sông Dương Tử nối liền ra biển, các thương nhân nước ngoài có thể dễ dàng tiếp cận để giao thương, trao đổi hàng hóa. Đến thời nhà Minh, Chu Nguyên Chương đổi tên thành Ứng Thiên Phủ. Sau đó con trai thứ của Chu Nguyên Chương là Chu Đệ tạo phản, dời kinh đô về Bắc Bình, đặt tên là Bắc Kinh, tức là kinh đô ở phía Bắc. Lúc bấy giờ Ứng Thiên Phủ mới chính thức đổi tên thành Nam Kinh, tức là kinh đô ở phía Nam, và được sử dụng cho đến ngày hôm nay. Nam Kinh là cái nôi của nền công nghiệp hiện đại Trung Quốc. Nó đi đầu trong phong trào Tây phương hóa, chiếm vị trí then chốt trong hệ thống công nghiệp Trung Quốc thế kỷ 20, cũng là ví dụ điển hình về quá trình phát triển cũng như là quá trình chuyển đổi công nghiệp hóa, hiện đại hóa đô thị ở Trung Quốc. Thành phố Nam Kinh hiểu được tầm quan trọng của ngành du lịch và xem nó là một trong những sự ưu tiên để phát triển. Và một trong những nền móng vững chắc để phát triển du lịch chính là đầu tư nghiêm túc phát triển cơ sở hạ tầng, hệ thống giao thông. Nhà ga Nam Kinh là một ví dụ điển hình. Đây là một trong những nhà ga hiện đại và lớn nhất ở Trung Quốc. Nó nằm ở trung tâm thành phố Nam Kinh và là điểm quan trọng của nhiều tuyến đường sắt quốc gia, quốc tế. Đây cũng là đầu mối giao thông kết nối các thành phố xung quanh như là Bắc Kinh, Thường Châu, Thượng Hải, Tô Châu, Hàng Châu, An Huy. Nhà ga Nam Kinh là một trong những trạm đưa đón hành khách nhộn nhịp nhất đại lục. Phải nhắc đến sông Dương Tử là lưu vực hạ lưu của sông Trường Giang khi chảy qua địa phận tỉnh Giang Tô, sau đó đổ ra biển. Sông Dương Tử chảy xuyên qua thành phố Nam Kinh, mang lại nhiều lợi thế to lớn. Khi mà hệ thống giao thông đường bộ và đường hàng không còn chưa phát triển, thì hệ thống giao thông vận chuyển đường thủy trên sông Dương Tử là phương tiện chủ yếu và được hình thành từ rất sớm. Cầu vượt sông Dương Tử Nam Kinh là một trong những niềm tự hào của thành phố này. Nó là một thành tựu quan trọng trong xây dựng kinh tế của Trung Quốc, cũng là một cột mốc đánh dấu sự phát triển trong việc xây dựng cầu đường và hệ thống giao thông đường bộ của Trung Quốc. Đây là cây cầu đường sắt kết hợp đường cao tốc 2 tầng đầu tiên trên sông Dương Tử do Trung Quốc thiết kế và xây dựng. Cầu sông Dương Tử Nam Kinh là nút giao thông trọng điểm ở miền Đông Trung Quốc. Tầng trên cầu
là đường cao tốc với chiều dài 4.589 m, lòng đường rộng 15 m, có thể đổ song song 4 ô tô lớn, với vỉa hè hơn 2 m. Tầng dưới cầu là đường sắt đôi với chiều rộng 14 m và tổng chiều dài 6.772 m, nối liền tuyến đường sắt Thượng Hải - Nam Kinh. Cây cầu được bắt đầu xây dựng vào năm 1960. Sau 8 năm xây dựng, đến năm 1968 cây cầu chính thức đi vào hoạt động. Nó không chỉ là biểu tượng cho thành tựu công nghệ và hiện đại hóa của Trung Quốc mới, mà còn chứa đựng những cảm xúc, ký ức đặc biệt của các thế hệ người dân tại thành phố Nam Kinh. Qua dòng chảy văn hóa hàng ngàn năm, Nam Kinh đang tiếp tục làm nổi bật vẻ đẹp cổ xưa của các triều đại, đồng thời cũng thể hiện là một thành phố của sự năng động và phát triển, đem lại những trải nghiệm độc đáo cho khách du lịch.
Sông Tần Hoài là một nhánh ở hữu ngạn hạ lưu sông Dương Tử, nằm ở phía tây nam tỉnh Giang Tô, có tổng chiều dài hơn 110 km. 10 dặm sông Tần Hoài như một dải lụa mềm mại êm đềm chảy xuyên qua 6 quận trong lòng thành phố Nam Kinh, gọi là Tần Hoài Nội, hay với cái tên gọi khác là Tần Hoài Thập Dặm. Sau đó từ cổng Trung Hoa đổ ra sông Dương Tử, gọi là Tần Hoài Ngoại. Lúc này, sông Tần Hoài trở thành một hào nước, mang ý nghĩa như một con sông hộ thành cho thành Kim Lăng xưa. Sông Tần Hoài đã góp một phần không nhỏ vào vẻ đẹp của thành phố Nam Kinh, tạo ra nhiều cảnh quan ven sông tuyệt đẹp, gồm khu phố cổ, phố đi bộ, khu thương mại và cả những chùa tháp đình đài. Tất cả tạo thành một tổ hợp khu thắng cảnh sông Tần Hoài. Ngồi thuyền ngắm cảnh trên sông, bạn sẽ cảm nhận được trọn vẹn vẻ đẹp cũng như hiểu được sự quan trọng của nó đối với thành phố Nam Kinh. Trong quá trình du ngoạn, bạn sẽ dễ dàng bắt gặp được những thắng cảnh đặc biệt nằm dọc ở hai bên bờ sông. Điển hình là đền Khổng Tử nằm ở bờ bắc sông Tần Hoài, thuộc quận Tần Hoài, thành phố Nam Kinh. Đền Khổng Tử được biết đến là danh lam thắng cảnh đặc trưng của cố đô Nam Kinh từ xưa đến nay, được xây dựng vào năm Hàm Khang thứ 3, nhà Đông Tấn, năm 337. Quần thể kiến trúc là đền thờ Khổng Tử, một nhà hiền triết Trung Quốc mẫu mực nổi tiếng. Ông là người đã phát triển hệ thống giáo lý, triết học Nho giáo, nhấn mạnh yếu tố đạo đức của mỗi cá nhân lẫn chính quyền, đề cao nhân cách, tính đúng đắn trong các mối quan hệ xã hội, sự công bằng, lòng nhân ái và tính chân thành trong cách đối nhân xử thế của người đời. Nơi đây cũng là một trung tâm giáo dục của người Trung Quốc cổ đại, hội tụ văn hóa, lịch sử và nhân văn. Mặt chính diện của miếu Khổng Tử hướng thẳng ra bờ sông Tần Hoài. Nơi đây cũng là bến thuyền đưa đón khách du ngoạn để ngắm cảnh trên sông. Nằm đối diện bên kia bờ sông là bức tường bình phong lớn của đền Khổng Tử, được xây dựng vào năm Vạn Lịch thứ 3, đời nhà Minh, năm 1575. Bức tường dài 110 m và cũng là bức tường bình phong dài nhất Trung Quốc. Nằm cách đền Khổng Tử một đoạn không xa là Thưởng Tâm Đình. Đây là danh lam thắng cảnh được xây dựng vào thời nhà Tống, lấy phong cách xây dựng và kiến trúc cũng như nghệ thuật trang trí của nhà Tống làm chủ đạo. Lúc bấy giờ, nó được mệnh danh là thắng cảnh nằm bên bờ sông Tần Hoài đẹp nhất ở Kim Lăng. Các nhà thơ trữ tình của mọi triều đại đều đến đây tham quan và để lại những bài thơ ca tụng nó. Nhưng đây cũng là một trong những điều tiếc nuối tại thành phố Nam Kinh, vì di tích này trong quá khứ từng bị hủy hoại nhiều lần và phải trải qua nhiều lần xây dựng lại. Kéo dài đến thời Trung Hoa Dân Quốc thì nó đã bị biến mất hoàn toàn. Mãi cho đến năm 2006, thành phố Nam Kinh mới cho xây dựng lại nó, dựa trên tài liệu tham khảo các sách cổ mô tả kiến trúc thời Tống. Nhưng Thưởng Tâm Đình chúng ta nhìn thấy hiện tại là sản phẩm của sự kết hợp giữa kỹ thuật kiến trúc cổ điển và công nghệ kiến trúc hiện đại.
Dù là Tầng Hoài nội hay Tầng Hoài ngoại thì cũng là sông Tầng Hoài đậm chất thơ và trữ tình, quanh năm nước chảy hiền hòa, làm nao lòng rất nhiều du khách khi đến Nam Kinh. Buổi tối ngồi thuyền thưởng ngoạn trên sông, ngắm nhìn đền Khổng Tử với đông đảo du khách thập phương đến tham quan, vui chơi lễ hội và chiêm ngưỡng thưởng tâm đình rực rỡ trong ánh đèn, làm nổi bật những họa tiết trang trí mỹ thuật cũng như kiến trúc đặc trưng của nó. Bạn sẽ thấy Nam Kinh là một thành phố rất đáng để một lần dừng chân và cảm nhận giai điệu của lịch sử kết hợp với nền văn hóa lâu đời của một kinh đô cùng hơi thở nhịp nhàng của cuộc sống hiện đại đang phát triển từng ngày. Hồ Huyền Vũ nằm ở quận Huyền Vũ, thành phố Nam Kinh, giáp với Tử Kim Sơn ở phía đông, tường thành Nhà Minh ở phía tây, ga Nam Kinh ở phía bắc và núi Chu Sơn ở phía nam. Hồ Huyền Vũ có hình viên kim cương, mở rộng ở phần đầu và phần đuôi nhỏ dần, với tổng diện tích của hồ là hơn 5 km². Bên trong khu vực Hồ Huyền Vũ gồm 5 ốc đảo nhỏ, lần lượt là Hoàng Châu, Anh Châu, Linh Châu, Lương Châu và Thúy Châu. Bên cạnh Hồ Huyền Vũ là công viên Huyền Vũ, tạo thành tổ hợp khu du lịch công viên hồ nước ngọt. Nó cũng là hồ vườn hoàng gia lớn nhất Trung Quốc. Vườn Thượng Uyển này được mệnh danh là Hòn Ngọc Kim Lăng.
Để đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí của dân địa phương và khách du lịch, công viên Huyền Vũ đã phát triển thành tổ hợp công viên giải trí cảm giác mạnh, kết hợp với vườn hoa, khu bảo tồn động vật, thực vật, bảo tàng triển lãm và dịch vụ du thuyền ngắm hồ Huyền Vũ. Xung quanh hồ Huyền Vũ có vô số cảnh quan, địa điểm du lịch và thắng cảnh nổi tiếng khác. Cảnh đẹp cũng không thua kém gì các hồ lớn nổi tiếng khác như Tây Hồ, Thái Hồ, Động Đình Hồ. Không thể không nhắc đến chùa Kê Minh, nằm ở chân đồi phía đông bên cạnh hồ Huyền Vũ, nay thuộc quận Tuyên Vũ. Chùa được xây dựng lần đầu tiên vào năm Vĩnh Khang thứ nhất 300 năm sau công nguyên, thuộc triều đại Tây Tấn và có lịch sử hơn 1.700 năm. Kiến trúc của chùa là hệ thống điện thờ các vị Phật, cổng chùa màu vàng, ở giữa đề 4 chữ Kê Minh cổ tự. Tiến vào bên trong, đầu tiên là điện khắc thực, hay còn gọi là Di Lặc Điện, thờ Phật Di Lặc. Sau lưng là chính điện, thờ Quan Âm và Phật Thích Ca. Nổi bật trong kiến trúc toàn bộ ngôi chùa mà có thể thu hút ánh nhìn của mọi người từ phía xa chính là tháp Dược Sư. Tháp Dược Sư có 7 tầng và 8 mặt cao gần 50 mét. Tháp có cầu thang ở bên trong và hành lang bên ngoài với thiết kế mái hiên đôi và lợp ngói đồng. Bên trong thờ Đức Phật Dược Sư. Đông đảo du khách hành hương đến chùa để mong cầu sức khỏe, tiêu trừ bệnh tật và đón lành tránh dữ. Đêm xuống từ mọi góc nhìn ở bất kỳ một vị trí nào ở hồ Huyền Vũ, bạn đều có thể nhìn thấy chùa Kê Minh. Đặc biệt là tháp Dược Sư rực rỡ trong ánh đèn soi mình xuống lòng hồ Huyền Vũ. Dù là ban ngày hay ban đêm, hồ Huyền Vũ cũng đẹp theo một cách riêng. Đại lộ chạy dọc ven hồ luôn sáng đèn và nhộn nhịp. Công viên giải trí hồ Huyền Vũ cũng tấp nập khách tham quan từ khắp nơi đến để vui chơi.
Tử Kim Sơn là ngọn núi mẹ của Nam Kinh và là một trong 4 ngọn núi nổi tiếng ở phía nam sông Dương Tử. Núi nằm ở ngoại ô phía đông của quận Tuyên Vũ, thành phố Nam Kinh. Chiều dài tối đa của núi Tử Kim Sơn từ đông sang tây là 7 km. Điểm rộng nhất bắt đầu từ nam xuống bắc khoảng 3 km, có đỉnh hướng về phía bắc hình tam giác đều. Nơi đây nổi tiếng với tổ hợp khu danh lam thắng cảnh gọi chung là khu du lịch Tử Kim Sơn. Lăng Tôn Trung Sơn cũng nằm trong khu thắng cảnh này. Ở chân núi phía nam Tử Kim Sơn là lăng mộ của tiến sĩ Tôn Trung Sơn, nhà tiên phong của cuộc cách mạng dân chủ thời hiện đại ở Trung Quốc. Lăng có diện tích hơn 80.000 m², được khởi công xây dựng vào mùa xuân năm 1926 và hoàn thành vào mùa hè năm 1929. Toàn bộ quần thể công trình được xây dựng theo ngọn núi, cao dần theo trục trung tâm từ nam ra bắc. Nhìn từ trên xuống, nó trông như một con lắc của đồng hồ, nằm phẳng trên tấm thảm màu xanh lá cây của rừng núi Tử Kim Sơn. Kiến trúc của Lăng Tôn Trung Sơn kết hợp tinh hoa của kiến trúc Trung Quốc và phương Tây cổ đại, với sự đơn giản, trang trọng và phong cách độc đáo. Năm 2007, nó được xếp hạng là danh lam thắng cảnh quốc gia, một trong những điểm du lịch cấp quốc gia 5A. Đền Linh Cốc nằm ở sườn phía đông nam của núi Tử Kim Sơn, thuộc ngoại ô phía đông thành phố Nam Kinh, cách Lăng Tôn Trung Sơn khoảng 1,5 km về phía đông. Quần thể chùa Linh Cốc được xây dựng từ thời vua Lương Võ Đế của nhà Nam Triều. Nó có lịch sử hơn 1.500 năm. Đây cũng là một trong những điểm thu hút quan trọng trong khu thắng cảnh Tử Kim Sơn. Nổi bật trong kiến trúc của chùa là tháp Linh Cốc cao hơn 60 m, được xây dựng bằng bê tông cốt thép, có 9 tầng và 8 mặt. Trong tháp có thang cuốn xoắn ốc, có thể đi lên đỉnh tháp và còn có bố trí bệ quan sát ở mỗi tầng. Đứng trên đỉnh tháp của đền Linh Cốc có thể nhìn ra phong cảnh rừng núi Tử Kim Sơn. Xa xa có thể nhìn thấy phong cảnh toàn thành phố Nam Kinh. Chùa Linh Cốc không thật sự thu hút nhiều du khách nước ngoài, nhưng lại cực kỳ đặc biệt đối với người dân địa phương. Nó giống như một địa điểm hoang sơ, một khu rừng bí mật, mà khi nhắc về nó, họ sẽ nói về khu rừng Đom Đóm. Một khu rừng tràn ngập đom đóm mỗi khi đêm xuống. Cảnh quan khu rừng như tái hiện từ trong những bộ phim hoạt hình, mang hơi thở của sự hoang vu, tĩnh mịch, pha trộn một chút hơi hướng cổ tích đầy lôi cuốn. Ở đây hạn chế ánh sáng đèn điện, chỉ có bóng đêm, toàn bộ khu rừng như một phiên bản bầu trời đầy sao nhấp nháy dưới mặt đất.
đại lộ Ngô Đồng, con đường uốn lượn quanh co dẫn đến cung điện Mỹ Linh, với hai bên đường là hai hàng cây cổ thụ Ngô Đồng rợp bóng mát. Đây trở thành một trong những biểu tượng nhận biết rằng bạn đang ở thành phố Nam Kinh. Đại lộ như một cung đường tình yêu mà nhiều cặp đôi yêu nhau họ muốn đưa nhau đến đây, và một lần được nắm tay một nửa yêu thương dạo bước trên con đường này. Nên đến đây, bạn không khó bắt gặp từng đôi tình nhân đang tay trong tay, chậm chậm từng bước chân như một cuộc diễu hành của tình yêu, và họ thể hiện tình cảm như một phản xạ tự nhiên mà chất xúc tác đến từ không khí lãng mạn của đất trời nơi đây. Nhìn từ trên cao, con đường tạo thành hình dáng một chiếc vòng cổ, lấy cung điện Mỹ Linh làm trung tâm. Mỹ Linh cung hiện lên như một viên kim cương màu xanh ngọc, được bao bọc xung quanh bởi hàng cây ngô đồng, thay đổi màu sắc theo từng mùa trong năm. Nó đại diện cho một ý nghĩa, dù thế giới xung quanh có thay đổi, thì tình yêu vẫn giữ nguyên vẹn một màu xanh. Nơi đây là nơi ở chính thức trước đây của Chủ tịch Chính phủ quốc gia. Tưởng Giới Thạch đã lấy tên phu nhân của ông là bà Mỹ Linh để đặt tên cho ngôi biệt thự này, nhằm để thể hiện tình yêu mà ông dành cho bà. Tòa cung điện này có 3 tầng, được xây dựng theo kiểu kiến trúc miền núi với mái hiên đôi. Bề ngoài mang phong cách chính thức của triều đại nhà Minh và nhà Thanh. Bên trên được lợp bằng ngói tráng men màu xanh lá cây. Trên ngói có điêu khắc 1000 con chim phượng hoàng. Đây được mệnh danh là đệ nhất biệt thự Viễn Đông và cũng là biệt thự đơn lập lớn nhất Nam Kinh lúc bấy giờ.那些快乐的梦都变丑了，你看不见吗？我只要你一滴泪的时间，能不能够坐在你右边？反正等你痛彻心扉后，不要说再见。Không thể bỏ qua quảng trường âm nhạc Nam Kinh, một sân khấu âm nhạc ngoài trời nằm tại khu thắng cảnh Lăng Trung Sơn. Một cảm giác hòa bình đến từ trong trái tim được mang lại từ những đàn bồ câu liên tục bay lượn xung quanh khu vực quảng trường. Công trình này được xây dựng vào năm 1932 với tổng diện tích là 4.200 m², với sân khấu ngoài trời có hình bán nguyệt nằm gọn trong khu rừng cạnh Lăng Trung Sơn. Phía sau sân khấu là một bức tường bình phong lớn, không chỉ đóng vai trò trang trí mà bức tường này còn có vai trò phản xạ sóng âm, với nhiệm vụ là khuếch tán âm thanh ra khu vực khán đài. Phía trước sân khấu là hàng ghế khán giả. Nhà thiết kế đã khéo léo tận dụng những gợn sóng tự nhiên của bãi cỏ để thiết kế một khán đài hình vòng cung từ cao xuống thấp, bao bọc lấy xung quanh sân khấu, mà giữa sân khấu và khán đài có bố trí một hồ nước hình lưỡi liềm, tạo cảm giác thoáng đãng cho toàn bộ khu vực quảng trường. Sân khấu âm nhạc là một công trình phụ trợ của Lăng Trung Sơn, chủ yếu được sử dụng để tổ chức những buổi phát biểu, tưởng nhớ và biểu diễn âm nhạc. Tại đây đều có diễn ra những buổi biểu diễn hòa nhạc hiện đại, nhạc dân tộc phục vụ cho du khách tham quan. Tháng 10 và tháng 11 là thời điểm trong năm tuyệt vời nhất để đến thăm thành phố Nam Kinh. Đây cũng là lúc Nam Kinh ở thời điểm giao mùa, thu sang đông. Những hàng cây cổ thụ ngô đồng và rừng cây tuyết tùng đổi màu sắc từ xanh sang vàng rực và đỏ cam, hòa mình cùng tâm tình của những cặp đôi yêu nhau đang dừng chân tại Nam Kinh, tạo thành một bản tình ca giữa con người và đất trời nơi đây. Sẽ là một trong những cảm xúc cũng như kỷ niệm khó quên với những ai đã từng trải qua.
Khu thắng cảnh Ngưu Thủ Sơn là khu du lịch văn hóa tín ngưỡng nằm ở quận Giang Ninh, thành phố Nam Kinh, gọi là Ngưu Thủ Sơn vì hai đỉnh núi đông và tây của núi tạo thành hình một đầu con bò với hai chiếc sừng. Đây là một tổ hợp thắng cảnh di tích Phật giáo nổi tiếng ở Nam Kinh. Toàn thể khu tham quan trên đỉnh núi là sự kết hợp giữa kiến trúc cổ đại và hiện đại, với tháp Phật Định 9 tầng, cao 88 m và 4 mặt được xây dựng theo phong cách nhà đường. Bên cạnh là Điện Phật Định, với diện tích rộng 136.000 m², được xây dựng theo phong cách kiến trúc đương đại, với toàn cung điện là một nửa hình tròn, cùng bên ngoài là mái vòm hình vòng cung được thiết kế dạng lưới. Toàn bộ bên trong cung Phật Định không chỉ là nơi các tín đồ Phật giáo sưu tầm và thờ phụng xá lợi của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, mà còn là nơi triển lãm trưng bày những di tích, những vật phẩm văn hóa Phật giáo Thiền Tông. Trên vách tường của vòm trong là vô số tượng Phật, xung quanh có trang trí phù điêu, bích họa và những họa tiết baroque mang hơi hướng mỹ thuật phục hưng. Tất cả tạo ra một sự kết hợp tuyệt vời giữa một tín ngưỡng tôn giáo và nghệ thuật trang trí mang tính mỹ thuật đương đại, có sự thu hút đến kỳ lạ. Đây được mệnh danh là kho báu Phật giáo còn sót lại trên thế giới, vì đây là nơi lưu giữ xá lợi đỉnh cốt của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Bên cạnh đó, nó cũng là nơi bắt nguồn của Phật giáo Thiền Tông. Đông đảo du khách hành hương đến đây để ngắm cảnh, tham quan nơi lưu giữ xá lợi đỉnh cốt của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni và nghe tụng kinh Thiền Tông. Bên dưới chân núi Ngưu Thủ Sơn còn có một thị trấn nhỏ tên là Kim Lăng Tiểu Trấn. Khu trấn này là khu tham quan kết hợp khu vui chơi, ngắm cảnh, phố ẩm thực và dịch vụ lưu trú cho du khách tham quan núi Ngưu Thủ Sơn ngắn ngày hoặc những du khách hành hương dài ngày. Du khách đến đây được trải nghiệm tất cả các dịch vụ được thiết kế một cách chu đáo, gói gọn trong một tiểu trấn, bao gồm tất cả những điều mà du khách cần cho một chuyến du ngoạn và hành hương.
ít người biết rằng tại Nam Kinh cũng có một Vạn Lý Trường Thành thứ hai sau Vạn Lý Trường Thành ở Bắc Kinh. Dù không nổi tiếng như Vạn Lý Trường Thành ở Bắc Kinh, nhưng tường thành Nam Kinh lại là tường thành bảo vệ nội đô thành phố dài nhất thế giới. Tường thành Nam Kinh được xây dựng khoảng năm 1366 đến năm 1386 nhằm để bảo vệ cố đô của triều đình nhà Minh. Khoảng 200.000 công nhân xây dựng thành trì này trong suốt 21 năm. Chiều cao bức tường đạt hơn 20 m, rộng 14 m, trên đỉnh có 14.000 lỗ châu mai để làm nơi phòng thủ. Bức tường ban đầu dài hơn 35 km, nhưng ngày nay chỉ còn sót lại 21 km nguyên vẹn. Bức tường thành kéo dài, bao bọc lấy xung quanh thành phố Nam Kinh. Hang cổ Pháp hay còn gọi là động Bồ Đề Đạt Ma. Địa điểm tham quan này nằm ở khu thắng cảnh công viên Quan Âm ven sông Dương Tử, có diện tích khoảng 185.000 m², với đỉnh núi chính cao hơn 110 m so với mực nước biển. Hang cổ này là một hang đá tự nhiên nằm trên một vách núi đá dựng đứng giữa sườn núi. Tại đây có thể nhìn ngắm khung cảnh tuyệt đẹp của sông Dương Tử. Bồ Đề Đạt Ma là một tu sĩ lỗi lạc thời Lục Triều, nhà Lương và là người sáng lập Thiền Tông ở Trung Quốc. Lương Vũ Đế đón Bồ Đề Đạt Ma đến Kiến Khang. Vì tư tưởng Phật giáo của ông không được Lương Vũ Đế chấp nhận, nên Bồ Đề Đạt Ma rời Kiến Khang đến chùa Thiếu Lâm. Người ta kể rằng Bồ Đề Đạt Ma đã vượt sông Dương Tử từ Nam Kinh về phía Bắc. Trên đường đi, ông đã nghỉ ngơi tại một hang động ở núi này, mà di tích đó thế hệ sau này gọi là động cổ Bồ Đề Đạt Ma. Hiện tại có một bức tượng Bồ Đề Đạt Ma được thờ phụng trong hang, mô tả tư thế của Bồ Đề Đạt Ma khi thiền định và nhập định. Xung quanh còn rất nhiều bức tượng khác. Vào tháng 8 năm 2016, khu thắng cảnh động Bồ Đề Đạt Ma này chính thức mở cửa đón du khách tham quan từ khắp nơi. Toàn bộ khu thắng cảnh động Bồ Đề Đạt Ma mang đậm phong cách của Phật giáo Thiền Tông, với những bức tượng cao lớn và tôn nghiêm được đặt trên vách núi bên ngoài hang. Bên trong hang là những lối đi quanh co, có trưng bày nhiều tượng Phật được tạo tác trực tiếp vào trong vách núi đá, kết hợp trang trí hệ thống đèn chiếu sáng nhiều màu sắc, tạo cảm giác cho du khách như lạc vào một hang động thần tiên.
nằm trên đỉnh núi Sư Tử, bên bờ sông Dương Tử. Tháp có góc nhìn ra cầu vượt sông Dương Tử. Công trình này được xây dựng lần đầu tiên vào năm Hồng Vũ thứ 7 đời nhà Minh 1374. Tuy nhiên, Hoàng đế nhà Minh Chu Nguyên Chương muốn xây dựng nhưng chưa thể hoàn thành. Ông chỉ mới xây dựng được phần móng của tháp Nhạc Giang và nó được tiếp tục xây dựng những phần còn lại vào tháng 2 năm 1999. Đến tháng 9 năm 2001 thì mới hoàn thành, và lúc bấy giờ nó được mệnh danh là tòa tháp số 1 ở vùng Giang Nam. Tòa tháp chính cao 52 m, tổng cộng có 7 tầng, mang nét đẹp cổ điển đặc biệt của hoàng gia, đặc trưng của triều đại nhà Minh, với tổng diện tích khoảng hơn 5.000 m². Tổng thể công trình có hình chữ L, cánh chính hướng về phía bắc và cánh phụ hướng về phía tây. Cả hai cánh đều có thể nhìn ra sông Dương Tử. Tháp Nhạc Giang mang đến một tầm nhìn toàn cảnh thành phố Nam Kinh với một hình ảnh tráng lệ, thể hiện nét quyến rũ độc đáo của một kinh đô với tư cách là một thành phố văn hóa lịch sử cấp quốc gia. Đêm xuống tháp Nhạc Giang rực rỡ trong ánh đèn, cũng như họa tiết trang trí đặc trưng. Tòa tháp như một hiện thân của ngọn hải đăng nhìn ra sông Dương Tử. Thành phố Nam Kinh có khí hậu thuận hòa, 4 mùa xuân hạ thu đông. Nhìn chung, khí hậu ở Nam Kinh không quá khắc nghiệt. Dù là mùa nào thì bạn cũng có thể thưởng thức được những cảnh đẹp và không khí trong lành. Mỗi mùa Nam Kinh lại mang một vẻ đẹp riêng, khi trầm tư, khi yểu điệu, lúc lại rực rỡ và quyến rũ. Mùa xuân từ tháng 3 đến tháng 5, Nam Kinh khoác lên mình một tấm áo mùa xuân dịu dàng và e ấp,
Hoa đào nở khắp nơi, đẹp say đắm lòng người, kèm theo chút khí lạnh còn sót lại của mùa đông, hòa quyện cùng lớp hơi sương và những nụ hoa vừa chớm nở. Thời điểm này mang lại cho Nam Kinh một vẻ đẹp tươi mới, tràn đầy sức sống. Mùa hè từ tháng 6 đến tháng 8, không khí trở nên ấm dần, thời tiết khô ráo, rất thích hợp cho những buổi dã ngoại, cắm trại và các hoạt động vui chơi, giải trí ngoài trời. Đây cũng là thời điểm thu hút nhất tại các khu du lịch, công viên trò chơi, công viên nước, hồ bơi. Mùa thu từ tháng 9 đến tháng 11, đây là khoảng thời gian du lịch Nam Kinh lý tưởng nhất. Lúc này, thời tiết vào mùa thu không quá nóng bức, tiết trời mát mẻ với nền nhiệt độ trung bình khoảng 25 độ C, ít mưa. Đặc biệt đây là thời điểm giao mùa, cảnh vật xung quanh trở nên rất lãng mạn, thích hợp để dạo phố, ngắm cảnh rừng cây ngô đồng, cây tuyết tùng, chuyển sắc từ xanh sang vàng rực và đỏ cam. Mùa đông từ tháng 12 đến tháng 2 năm sau, tuyết bắt đầu rơi, khoác lên một chiếc áo màu trắng xóa phủ lấy thành phố Nam Kinh, nhưng mức độ tuyết rơi không quá dày đặc. Mùa đông mang lại cho Nam Kinh một nhan sắc có chút lạnh lùng bên ngoài khi xa lạ, nhưng bên trong lại ấm áp và mặn mà khi đã thân quen. Ẩm thực ở Nam Kinh nhìn chung vẫn mang nét đặc trưng của vùng Giang Tô. Do đã từng là kinh đô rộng lớn trong lịch sử, từ đơn giản gần gũi cho đến phức tạp cầu kỳ, nên các món ăn cũng khá phong phú và đa dạng. Gia vị nêm nếm cũng có sự hài hòa, mọi thứ kết hợp có chừng mực, nên du khách khi đến Nam Kinh cũng không gặp khó khăn trong việc làm quen với ẩm thực của vùng đất này. Nam Kinh thật sự rất tuyệt vời và là điểm đến lý tưởng, không chỉ về mặt du lịch phong phú đa dạng với cảnh quan, mà cũng là thành phố có môi trường học tập cực kỳ tốt, thậm chí là điều kiện phát triển công việc sự nghiệp ổn định. Nếu bạn đang cân nhắc về việc lựa chọn một thành phố để học tập và phát triển sự nghiệp thì hãy nghĩ về Nam Kinh nhé. Hay chỉ đơn giản là một chuyến du lịch với người bạn yêu thích đến Nam Kinh để cùng nhau lưu giữ những kỷ niệm và khoảnh khắc đáng quý trong đời. Chúc cho những ai đang yêu nhau luôn trân trọng nhân duyên đang có, và những người cô đơn sớm tìm được một nửa hoàn hảo của mình. Vừa rồi là một số địa danh du lịch thú vị tại thành phố Nam Kinh. Mong rằng góp một phần nhỏ thông tin hữu ích đến quý bạn gần xa. Còn rất nhiều điểm tham quan khác đang chờ chúng ta khám phá. Mình là Su đó đây. Cảm ơn bạn đã xem video, like, share cũng như là theo dõi kênh của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo nhé.